Ok. Yo, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với channel của mình là Huyền. Ok, hôm nay mình sẽ chơi cái game khá là mới, là game Chiến dịch huyền thoại. Game này cũng khá là hot trên CH Play. Mình thấy hot nên mình tải về chơi thử. Này mình cũng mới lần đầu chơi thôi. Ok, mình chơi ngu quá các bạn thông cảm nha. Ok. Giờ vô mình chơi khá là ngu người xíu. Game này mới tải về hôm qua, chơi cũng qua mình làm mấy cái kia để đỡ tốn thời gian cho mấy bạn, nên tối qua mình làm nên bữa nay mình mới quay. Rồi giờ vô game khá là xì đa. Game khá là xì đa. Đây cũng có nhạc, cái game này cũng có nhạc nền nên mình Đây là lính lựu đạn, chúng sẽ ném lựu đạn về phía bạn, hãy chú ý để tránh. Mình đã tắt bỏ cái nhạc nền để bớt ồn ào. Ủa lửa nè. Nát gạo. Này mới 7 giờ sáng thôi. 7 giờ sáng rồi mình đã quay cho mình chết này qua, mình chết này mới ăn cái điếu nữa không. Rồi còn cứa nào ở đâu. Tiếp tục tiến lên. Nhận cái bố nè. Đúng rồi. Cái này đấu cũng bình thường nên nó cái tụi lính cũng không có gì mạnh cho lắm. Nâng cấp trang bị để tăng sức phòng ngự của nhân vật. Chọn mũ. Nâng cấp mũ nhanh. Hoàn thành nâng cấp mũ. What the fuck? Mũ nâng cấp nữa hả? Chọn mang theo lựu đạn khi ra trận. Bấm lộn bấm gì cho mù vài nồi. Ok rồi. Sao lâu quá vậy? Rồi có xe rồi, có xe rồi. Hãy dùng lựu đạn tiêu diệt xe chở lính. Sao? Hit một. Chết con người này nè. Ấy. Sao? Sẽ nhấp vô cho luôn ăn. Thành cái bếp. Chỉ dưới hết đó mà. Rồi đâu rồi? Nhánh đâu vậy? Thằng cậu hó nha. Này thì nhánh tao. Sợ. Đừ. Lỗi mình ho không? Đây cấp mà nó cũng đẹp đấy.
Súng bắn nè. Hệ thống shop đã được mở. Rồi, giờ mua cái gì? Bấm để mua một thẻ. Khủng. Nhắm. Chúc mừng, chỉ huy đã vào giao diện nhân vật chính. Rồi, Vào giao diện nâng cấp. làm gì đây? Chọn loại súng bắn tỉa. Chọn một khẩu súng bắn tỉa. Hãy trang bị súng bắn tỉa cho nhân tốt lắm. Bây giờ chúng ta sẽ tập dùng súng bắn tỉa. Có một khẩu mà mày đòi chọn một khẩu thì chọn một khẩu. Phải nồi. Bấm vào đây để đổi vũ khí. Nhắm vào bia. Game bự thiệt. Headshot nha. Oh yeah. Ôi Mục yeah, tiêu nằm ngoài tầm nhìn. Nhắm vào bia. mày đâu vậy? Thằng đờ mà. Mày thì đi. Đừng lãng phí đạn. Chiến đấu tiếp nào. Trời ơi, đặng cả đống lãng phí cái đeo rồi. Trời mẹ. Gì đây? Bảo danh không? Yeah. Đấu đi, sao không đấu? Toàn là ga chân. Chưa làm hết nhiệm vụ chắc nó chưa có đấu đâu. Nhà mình làm hết cho nó mới cho đấu rồi á. Chắc vậy. Em đúng vãi luôn. Rồi, đã mất tiêu rồi. Rồi, nhắm bắn thử rồi. Nhắm bắn mặt đấy. Ui giời. Nhờ danh. Nhờ danh. Mình mới nhắm con nó chạy lắm rồi. Đây là lính bắn tỉa. Có khả năng bắn xa, uy lực lớn nhưng nạp đạn chậm. À, lính bắn tỉa. Con rái à? Con rái cho con gái. Nó sọt. Úi giời. Lại là mấy thằng lựu đạn. Chạy. Cái con ngựa mày đây. Bắn không trúng mà không bắn. Holy shit. Holy shit. Đừng cũng đứng đâu như vậy thằng cà hó. Bắn gà phải nồi. Đâu. Em mà để chăm. Bạn là chơi xếp mà. Mình cũng từng chơi xếp rồi nên mình biết. Cái nhắm là cái nhắm cục bắp nhất trên trong xếp. Chọn mang theo tập trung. Holy shit. Rồi, nó mất tiêu rồi. Đấy. À, cái thằng này thằng gì vậy? Lính cấp cao. Ý giời. Khó ăn đấy. Mày công nhận khó ăn đấy. Khó ăn thì mình thử. Có đầu phát. Đứt cái đứt. Này. Úi chi rồi. Này thì nớp. Nạt gạo nha cu.
bắt này thì nấp. Úi giời ơi đúng tệ. Này thì nhờ nha anh. Lại cái thằng của đạn cày bom đờ mờ nó. Sao mình ghét thằng này thế nha. Cầm M700 cũng ra. Ôi giời. Đây nè, cưới đây nè. Cưới nó đây nè. 7 combo. Giết 7 thằng. Nát gạo. Chậm một đứa có đập quá. Giòn với anh. Yes. Dạ thắng rồi. Dùng con ngựa nữa rồi. Rồi ok mình đấu trận này thôi. Chọn mang túi cứu thương ra trận. Mình sẽ nghĩ. Để mình làm thử coi mấy bạn có thích rồi. Nếu bạn thích thì mình có thể làm tiếp. Cái game này chơi khá là thú vị đấy. Khá là êm. Nát gạo. Đấy. Chết. Cô lì chết. Hết đại nhanh thế. Ui sao nó nhanh phải lo. Chết con ngờ mày đây. Nát gạo. Ôi lì chết. Hô lì chết. Rồi mất 200 mấy giây rồi. Nát gạo. Nha, tao phát khách ạn. Ôi, tôi trúng đạn rồi. Super kill. Mày trúng đạn cậy mày. Nhòn với anh. Tiếp tục tiến lên. Mình là cây thục hay gì cả. Shotgun. Đây shotgun. Nhìn đây nè mẹ. Ra trận nhiều vãi nồi. Đâu mất tiêu rồi. Tin nhắn là gì đây. Yeah. Đây là kim cương. Kho có cái điếu gì không? Nó mình có cái thục nào.